Quốc đã dành nhiều biệt lệ để đón tiếp Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm trong chuyến thăm của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm và phu nhân. Trung Quốc thu xếp đón tiếp rất trọng thị, chu đáo theo nghi thức chuyến thăm cấp nhà nước với nhiều biệt lệ. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam vừa có chuyến thăm cấp nhà nước đến Trung Quốc. Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Đối ngoại Trung ương Lê Hoài Trung cho biết, Đảng, Nhà nước Trung Quốc thu xếp đón tiếp rất trọng thị, chu đáo, bố trí lễ tân, hậu cần, an ninh cao nhất theo nghi thức chuyến thăm cấp nhà nước với nhiều biệt lệ. Điều này thể hiện sự coi trọng quan hệ với Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam và cá nhân Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm. Tuy chuyến thăm chỉ diễn ra trong hơn ít ngày nhưng Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm và đoàn đã có ít hoạt động quan trọng. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm cùng Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình hội đàm cấp cao, chứng kiến lễ ký kết văn kiện hợp tác, dự tiệc trà và chiêu đãi. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm cũng hội kiến với ý lãnh đạo chủ chốt của Trung Quốc gồm Ủy viên trưởng Nhân đại Triệu Lạc Tế, Thủ tướng Lý Cường, Chủ tịch Chính hiệp Vương Hỗ Ninh gặp gỡ, nói chuyện với cán bộ các cơ quan đại diện Việt Nam tại Bắc Kinh và cộng đồng người Việt Nam tại Trung Quốc. Trước đó, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm và đoàn đã đến thăm tỉnh Quảng Đông, thăm di tích trụ sở Việt Nam Cách mạng Thanh niên, viếng mộ liệt sĩ Phạm Hồng Thái. Dự gặp gỡ nhân sĩ hữu nghị Trung Quốc, hội kiến với Bí thư Tỉnh ủy Quảng Đông Hoàng Khôn Minh. Phu nhân Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Ngô Phương Ly đã gặp gỡ, trao đổi với giáo sư Bành Lệ Viên, phu nhân Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình, góp phần tăng cường hiểu biết mối quan hệ hữu nghị hai nước. Lãnh đạo cao nhất của hai đảng, hai nước đều khẳng định sự coi trọng quan hệ lẫn nhau. Lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước đã dành nhiều quan tâm và thời lượng để trao đổi về định hướng hợp tác trên các lĩnh vực. Ngoài tuyên bố chung về tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, thúc đẩy xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam y Trung Quốc trong chuyến thăm, hai bên đã ký kết văn kiện hợp tác trong nhiều lĩnh vực. Các văn kiện ký kết phản ánh sinh động hai bên quyết tâm thúc đẩy hợp tác thực chất sâu sắc hơn. Trưởng ban Đối ngoại Trung ương cho biết, một điểm nhấn đáng chú ý trong chuyến thăm là Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đã có chuyến thăm TP Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông. Năm Gót vừa tròn GS5 ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh với danh nghĩa cố vấn quốc tế của Quốc tế Cộng sản đặt chân đến Quảng Châu, một mảnh đất cách mạng sôi nổi của Trung Quốc và khu vực. Tại đây, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tổ chức các lớp huấn luyện chính trị, thành lập tổ chức Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên, tạo tiền đề cho việc thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam sau này. Cũng trong thời gian từ năm Gót đến năm Gót, Chủ tịch Hồ Chí Minh và các nhà cách mạng của Trung Quốc đã thiết lập nên mối tình hữu nghị hết sức thắm thiết mà sau này được Chủ tịch Hồ Chí Minh và các nhà lãnh đạo Trung Quốc miêu tả là Esmoi tình thắm thiết Việt Y Hoa, vừa là đồng chí, vừa là anh em. Chuyến thăm Quảng Đông lần này có ý nghĩa hết sức quan trọng, là dịp hai bên cùng nhau ôn lại quan hệ hữu nghị truyền thống đoàn kết, gắn bó, giúp đỡ lẫn nhau giữa hai đảng, hai nước và nhân dân hai nước, giúp tạo thêm nền tảng xã hội vững chắc hơn cho quan hệ giữa hai bên. Ông Lê Hoài Trung nhấn mạnh, hướng tới kỷ niệm S5 thiết lập quan hệ ngoại giao, lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước quyết định lấy năm Gót là năm giao lưu nhân văn Việt Nam y Trung Quốc. Đây là dịp để hai bên tăng cường tuyên truyền, giáo dục về tình hữu nghị truyền thống Việt Nam y Trung Quốc, củng cố nền tảng xã hội vững chắc hơn nữa. Chuyến thăm đã thành công rất tốt đẹp, là hoạt động quan trọng triển khai đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa của Việt Nam. Trong đó có chính sách coi trọng và ưu tiên hàng đầu quan hệ với Trung Quốc. Những thỏa thuận cấp cao và kết quả cụ thể đạt được trong chuyến thăm sẽ tiếp tục góp phần củng cố cục diện đối ngoại thuận lợi, tạo môi trường hòa bình, ổn định, mang lại nhiều điều kiện thuận lợi hơn thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, nâng cao vị thế, uy tín của đất nước. Trưởng ban Đối ngoại Trung ương cho rằng các cấp, các ngành, địa phương cần nhận thức, quán triệt đầy đủ về tầm quan trọng của quan hệ Việt Y Trung trong tổng thể đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa. Theo ông Lê Hoài Trung, việc quán triệt đó sẽ có tác dụng thực tế nếu đi kèm với việc tích cực, chủ động thực hiện và triển khai sáng tạo, quyết liệt, để những nhận thức chung và thỏa thuận đó thực sự lan tỏa và đi vào cuộc sống, đem lại lợi ích thiết thực cho người dân.